Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay xin giới thiệu với các bạn cách làm một cái cục sạc điện thoại Samsung bình thường ra 5V 2A. Các bạn chỉ cần gắn vào thêm cái VR này vào một vị trí thích hợp, sau đó chỉnh là nó sẽ ra vôn tùy ý, từ 3V tới 20V thoải mái các bạn. Và đây là sản phẩm mình đã làm rồi. Cái VR mình đã gắn vào cố định ở trên nắp trên này, và sau đó chỉnh con ốc này theo như ý muốn để có được cái vôn mà mình yêu thích các bạn. Và bây giờ mình sẽ cắm điện cho các bạn xem kết quả rất là mỹ mãn các bạn ơi. Và hôm nay cũng giới thiệu luôn cái đồng hồ của mình mới làm luôn các bạn. Một chân cắm vào và có hai chân cắm ra hai bên, rất tuyệt vời. Bây giờ mình sẽ cắm vào cho các bạn kiểm tra nha. 5V các bạn, ở đây có 5V. Và điều tuyệt vời nằm ở đây các bạn, mình có thể chỉnh cái con ốc này để có thể ra được cái vôn mong muốn các bạn ơi. V các bạn, mình sẽ chỉnh lên theo cái ý muốn của các bạn, đó là 9V rồi 12V các bạn nha, muốn bao nhiêu cũng được. V rồi, 19V các bạn, 20V rồi các bạn, 21V, đó là tối đa các bạn ơi. Bây giờ các bạn muốn thấp hơn thì các bạn chỉnh ngược lại các bạn ha, quay ngược chiều cho nó xuống thấp. Bây giờ mình sẽ cố ý chỉnh xuống dưới 5V các bạn ơi. Rồi bây giờ là đã 5V các bạn. Bây giờ mình cố ý cho nó xuống dưới 5V này. Khi có yêu cầu vôn thấp dưới 5V các bạn chỉnh thoải mái. 4V, bây giờ cho nó dưới 4V có được không các bạn? Thử xem. Rồi được 3,9V các bạn, là tối ưu rồi đó. Tuyệt vời quá các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ lên lại 5V và mình sẽ giới thiệu các cái chức năng sau khi chỉnh được như thế này rồi làm được cái việc gì các bạn nha. Đầu tiên mình sẽ để lại vị trí 5V như ban đầu và mình sẽ sạc điện thoại cho các bạn xem. Đó là chức năng bình thường của nó vốn có các bạn nha. Bây giờ để sạc điện thoại mình sẽ cho nó cắm vào cái bên hông của cái. Rồi bắt đầu sạc các bạn. Đang sạc các bạn. Dòng sạc bây giờ cho một điện thoại là 1.4 các bạn ơi. Và mình sẽ cho thêm một cái điện thoại nữa cắm vào bên này các bạn nha, cộng thứ 2 các bạn. Rồi 2 mấy ampere rồi các bạn, 2.4 ampere. Điều này thật là tuyệt phải không các bạn? Từ một cục sạc chỉ có một cái chân cắm duy nhất, bây giờ đã trở thành 2 chân cắm cho 2 máy khác nhau. Và dòng sạc rất mạnh các bạn, 2.6 ampere. Điều này thật là tuyệt vời. Nếu bây giờ các bạn không muốn sạc điện thoại thì các bạn có thể dùng làm việc gì đó các bạn, tùy các bạn thôi. Ví dụ bây giờ mình sẽ vừa sạc một cái điện thoại này và vừa dùng một cái quạt máy chẳng hạn các bạn ha. Ở đây mình có cái quạt máy 5V, cắm vào xem các bạn. Rồi quạt đã chạy các bạn ơi. Dòng sạc cũng có tăng lên rất nhẹ nhàng các bạn. Quạt này ăn dòng rất là nhẹ các bạn ha. Hoặc các bạn không muốn thì các bạn sạc cho pin dự phòng chẳng hạn, và mình sẽ thử cho các bạn xem nha.
Đây là pin dự phòng các bạn. Mình sẽ cắm thử. Rồi đã sạc, dòng sạc cũng đã tăng lên các bạn ha. Có tăng các bạn nha. Nó vừa sạc cho điện thoại nè. Đây là tháo điện thoại ra nè. Dòng sạc là gần 0,30 và cắm điện thoại vào này. Tăng liền mạnh mẽ. Vậy là hôm nay mình là giới thiệu cho các bạn ngoài cái chức năng là có thể chỉnh lên được rất là nhiều vôn, làm được nhiều việc khác nhau, thì chức năng sạc cho điện thoại, pin dự phòng và cho các quạt làm mát chẳng hạn, vâng, bình thường các bạn nha, dùng rất tốt. Bây giờ chúng ta sẽ phát huy chức năng chỉnh lên 9V, 12V, 15V, 20V thì sẽ làm gì nào? Các bạn tiếp tục theo dõi các bạn nha. Tiếp tục các bạn nha. Bây giờ mình đã chỉnh con ốc này cho nó lên điện đúng 12V rồi các bạn. Và mình sẽ thắp sáng cái LED mà mình đã mua ở trên cửa hàng, cắt nhận ra mắc song song hai thanh với nhau. Cái này 12V các bạn. Mình sẽ cắm vào cho các bạn xem. Lên được 12V thì nó làm được cái gì các bạn nhá. Thắp sáng LED này được không? Chắc chắn là được rồi các bạn. Trời ơi, quá sáng các bạn ơi. Sáng rực rỡ. Sáng quá sáng các bạn ơi. Các bạn nhớ lắp đúng vị trí âm dương thì nó sẽ lập tức đỏ các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy nó sáng như thế nào các bạn. Rực rỡ luôn các bạn. Công suất của nó bây giờ là 0,8 các bạn ha, 12V cho 0,8. 0,8 này là gần 1 ampere các bạn, rất là mạnh. Rồi và bây giờ mình sẽ cho nó sử dụng quạt máy xem sao các bạn nha. Quạt máy 12V. Ở đây có 3 cái quạt máy các bạn 12V, mình đã mắc song song với nhau cho nó chạy thoải mái luôn. Và mình sẽ cắm cái dây nguồn 12V này vào cái cục sạc đã nâng lên điện 12 cho các bạn xem. Chạy rồi các bạn, dòng là tăng lên các bạn ơi, rất là thoải mái này. Có một cái quạt phải lắc nó mới chạy này, nhưng mà không sao các bạn nha. Tại bây giờ là 0,56A, tức là tầm 1/2 ampere các bạn. Rất thoải mái rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ để quạt như thế này và lắp thêm đèn LED. Lắp thêm đèn LED đi xem sao các bạn nha. Nó có chịu nổi không á? Mình nghĩ chắc là được đó. Mình sẽ cầm tay vào các bạn nha. Ôi sáng luôn các bạn ơi. Sáng luôn. Rất là thoải mái các bạn. 1,25. Điện áp có thấp xuống một chút các bạn vì tải quá nặng, dòng quá lớn. Nhưng không sao các bạn nhé. Rất là tuyệt vời các bạn ơi. Vậy là lên điện 12V sẽ dùng được nhiều thứ các bạn ha. Đèn LED, quạt máy. Và bây giờ tiếp tục mình sẽ cho các bạn thấy điện áp sau khi điều chỉnh lên vốn như mong muốn. Nó sẽ dùng thêm một chức năng nữa rất là tiện dụng, đó là sạc pin các bạn. Tiếp tục các bạn nhé. Ở đây mình có 3 viên pin của iPad cũ tháo ra các bạn và mắc nối tiếp với nhau rồi các bạn nhé. Sau khi mắc nối tiếp thì nếu pin đầy là khoảng 12V các bạn, và mình sẽ dùng cái đồng hồ này để đo luôn. Pin hiện tại là 10,4V, tức là đang còn yếu các bạn ha. Giờ mình sẽ cắm vào sạc, và các bạn lưu ý cái đồng hồ này khi các bạn sạc cho pin thì nó cũng báo luôn viên pin bao nhiêu vôn các bạn.
bảo khi chưa sạc rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm vào sạc cho nó nha. Rồi các bạn thấy dòng sạc này đã tăng lên 1.3 ampere, đã tăng lên các bạn. Lúc trước là cái này 12V, bây giờ mình không sạc nha, là 12V. Cắm vào á, dòng sạc á là nó có tuột áp đôi chút, bởi vì sạc rất là mạnh các bạn, pin nó sạc mạnh lắm, dòng sạc quá mạnh các bạn ha. Nếu các bạn làm điều này mà trên cái cục sạc laptop á, thì các bạn sẽ có kết quả tốt đẹp hơn rất nhiều. Ví dụ các bạn làm sạc laptop thì sạc laptop có nguồn ra là 20V và dòng là có thể 4A, 5A, thậm chí 6, 7A các bạn, và lúc đó nó chịu đựng được cái sạc pin này tốt hơn các bạn nhé. Và cái cách làm đều giống nhau các bạn, lấy một cái VR gắn vào bên trong nó tại một vị trí thích hợp, và cuối video sẽ chỉ dẫn cho các bạn cách gắn nó như thế nào các bạn nha. Như vậy là vừa rồi mình đã giới thiệu một số chức năng rất là quan trọng. Các bạn thấy đồng hồ hay không? Nó có thể làm thành đồng hồ đo vôn, đo cho viên pin. Mới sạc một lát là nó đã lên được 10.6 rồi các bạn ha. Bây giờ các bạn hãy tiếp tục, mình sẽ giới thiệu các bạn cách làm cái này như thế nào các bạn nhé. Bây giờ sẽ tháo ra, các bạn quan sát cách mình làm như thế nào. Để yêu thích thì các bạn cùng làm theo các bạn nha. Tháo nắp này, bật cái nắp sau này ra trước các bạn. Tất cả thiết kế mà mình đã làm là đây. VR gồm có 3 sợi dây gắn vào. Đây chính là con TL431 các bạn. Chính số 1 đây các bạn. Các bạn có thể đọc được 431 các bạn. Chỉnh số 1 đây các bạn nha, chỉnh số 1 đây. Chỉnh số 1 này các bạn sẽ gắn vào điểm giữa của VR. VR đây các bạn. Mình là hàng 3 sợi dây của VR đây các bạn. Hai đầu số 1 và số 3 của VR thì các bạn gắn cái vào hai đầu của cái tù lọc nguồn này, và tù lọc nguồn này các bạn nên thay 25V 470mA các bạn, để nó chống cháy nổ khi các bạn nâng điện áp cao các bạn nha. Còn vị trí mình đang hàng đây là do mình dò mặt hàng tới đây cho nó tiện lời thôi các bạn. Còn các bạn sẽ hàng trực tiếp vào chấn số 1 của con TL431 các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công. Rất đơn giản các bạn ha. Bây giờ mình sẽ tranh thủ ráp lại. Ráp lại thì các bạn cho nó vào cái khe các bạn, có một cái khe. Sau đó các bạn ấn xuống cho nó bắt điện. Và cái nắp các bạn chỉ có việc gắn cái nắp lại mà thôi. Sau đó các bạn dán keo nếu muốn. Như vậy là đã hoàn thành các bạn ơi.
Và để hưởng thụ, các bạn hãy cắm điện và cho đồng hồ nó đo để biết nó bao nhiêu volt. Thao tác cuối cùng là các bạn muốn bao nhiêu volt, các bạn cứ quay tròn cái con ốc này, ốc vàng này các bạn nha. Đó, mình sẽ chỉnh xuống 9V. Đó, muốn bao nhiêu cũng được. Và 9V làm việc gì đó tùy các bạn. Hoặc các bạn muốn lên 15V hoặc là 18V. Bây giờ mình sẽ chỉnh lên 18V xem sao các bạn nha. Rồi 18V này. Rồi video xin dừng ở đây các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công và nó cũng dễ dàng quá ha. Chỉ mất 2k mua cái VR này mà thôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Tiếp tục các bạn. Bây giờ là lúc mình hưởng thụ cái thành quả mình làm được. Sau khi cái VR này mình đã móc vào đúng vị trí, chỉnh cho nó ra điện 12V ở đây các bạn. Hai dây âm dương này mình thì kể thêm cái jack USB này để cắm cái đồng hồ vào. Đo cho được cái vôn của nó là 12.8 và dòng chưa có bởi vì chưa sạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái bình xe máy 12V 3.5A của xe máy các bạn nha, kẹp âm dương vào để cho nó sạc. Rồi dòng đã ăn rồi các bạn. Bây giờ đã có dòng rồi các bạn nha. Hiện tại là 12.6V và 3.3A. Đúng với cái mức mà bình điện đi quy định là 3,5A 12V. Bây giờ các bạn muốn tăng dòng sạc lên thì các bạn chỉnh con ốc này theo chiều kim đồng hồ để tăng vôn lên là nó sẽ tăng dòng các bạn. 5A rồi các bạn ơi, 6A rồi, 7A rồi, 8A rồi, 9A rồi. Nó lên rất là thoải mái các bạn ha. Bây giờ 9A rồi là tưởng tượng nó sạc quá mạnh rồi các bạn. Mình sẽ giảm lui lại các bạn nha. Tiêu chuẩn là tầm 3,5. Đó, mình sẽ để mức 3,5 như là bình quy định. Ở đây mình thiết kế cái rắc này là để kiểm soát dòng sạc. Khi nhả cái này ra thì nó đo cái vôn của đang có cái bình này là mức 12V. Khi cắm vào là nguồn điện bên này tràn qua và nó sạc. Chỉ thì mức vôn là 12,8. Rất là tiện lợi các bạn ha. Nếu các bạn thích thì các bạn làm giống mình nha, và tiếp tục theo dõi video để biết được cái cách làm đồng hồ như thế nào. Làm cái cục sạc laptop chuyển thành cục sạc ắc quy như thế nào các bạn nhé. Rất là hay. Và ý tưởng tiếp theo của mình đó là sạc bình điện 24V vẫn được. Các bạn chỉ cần chỉnh cái này cho nó lên lại 24V. Bây giờ mình sẽ nhả dây cắm ra bởi vì bình này 12V thôi nha. Và mình chỉnh xem. Rồi 24V rồi các bạn. Đấy, các bạn. Với mức điện áp 24V này các bạn có thể sạc bình điện 24V các bạn nha. Và chúng ta sẽ tăng từ từ lên 25, 26 để cho nó có dòng sạc mạnh hơn. Rồi. Thật là đơn giản phải không các bạn? Rất là dễ làm luôn. Thôi các bạn tiếp tục theo dõi để làm theo ý thích của mình các bạn nha. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn.
Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn mình đã hàng vào đây, đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là khi kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Mình đọc lại nha các bạn nha, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nha. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nha. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nha. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ vặn cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop. Bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn. Rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này là nó rất mạnh. Dòng của nó là 3A các bạn. Có khi có loại là 4A, 5A, 6A. Tùy cái nhà sản xuất các bạn nha. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục vặn nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha.
Mình tạm dừng 12.0 ha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ dương, bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, ấm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó, mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé, dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn, hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì. Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ, tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi. Chỉ định của mình không phải 28 mà là 24. Rồi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nhé. Và mình đã có sẵn đèn LED 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là 1/2A mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là 1/2 của 1A, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ
các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nhé. Rút điện ra rồi. Đây là hình vẽ mình mô tả cái cách để câu cái VR 3 chân vào cái chân số 1 của cái con chip điều chỉnh điện áp, gọi là chân hồi tiếp của con chip này các bạn. TL431 có 3 chân 1, 2, 3, mình đã nối chân số 1 vào điểm giữa của cái VR các bạn. Hai chân còn lại là chân dưới sẽ nối vào ấm tù của tù lọc nguồn, đã thay là 50V 470 microfarad. Chân ở trên thì nối vào dương tù. Giới thiệu các bạn cách hàng là như vậy các bạn. Còn hình ảnh chi tiết thì mình cũng muốn cho các bạn xem, nhìn ở đây các bạn nhé. Đây là chân giữa mình đã hàng vào bên dưới của chân số 1 của TL431. Đây là một chân ngoài, đây là một chân ngoài hàng vào chân âm và dương của cái tù này các bạn. Sở dĩ mình hàng ở bên dưới này để làm video cho nó giới thiệu thuận tiện để các bạn nhìn thấy dễ hơn thôi. Còn khi các bạn làm thực sự thì các bạn phải đưa cái này lên ở trên mặt trên này các bạn nhé, để an toàn bảo vệ và có thể chỉnh được sau khi các bạn cho vào cái hộp này các bạn nha. Rồi mình nghĩ như vậy là đã giới thiệu chi tiết đầy đủ cái cách để làm thế nào mà có được một cái cục sạc laptop có thể chỉnh được từ 0V tới 28V rồi các bạn nha. Video xin dừng ở đây và chúc các bạn làm thành công và đạt được như ý. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nha. Chân thành cảm ơn các bạn.